Chào mừng các bạn đến với podcast của Delta MV, Delta MV Insight Bite. Win là Lead Consultant của Delta MV, cũng là host của chuỗi series chia sẻ insight về thị trường y tế tư nhân. Thì trước khi mà đến với cái tập này á, thú thật với Hà và Vương là chị cũng rất là háo hức luôn, tại vì chị biết cái topic này không chỉ chị mà các công ty dược của họ cũng rất là muốn lắng nghe. Tại vì đây là mình đang nói về cái cuộc chiến giữa thuốc generic và thuốc brand name, đặc biệt là ở thị trường y tế tư nhân. Thì rõ ràng ai cũng biết đó là cái tỷ lệ mà kê thuốc brand name ở các kênh tư nhân nó cao hơn so với lại kênh công lập. Tuy nhiên là có một cái câu hỏi mà chị nghĩ là các công ty dược cũng sẽ rất muốn biết, có những cái rào cản gì khiến bác sĩ là họ hạn chế kê thuốc brand name ở các kênh tư nhân? Em nghĩ là cái rào cản lớn nhất nó là cái quan điểm của bác sĩ, kể cả ở kênh công hay kênh tư, về cái việc là khi nào thì tôi nên sử dụng brand name. Khi mà tụi em đi thị trường nói chuyện với rất nhiều bác sĩ thì có một cái quan điểm chung mà bọn em nhận thấy. Các bác sĩ cho rằng là brand name là cái thuốc mạnh nhất và sẽ chỉ sử dụng khi mà trong những cái trường hợp bệnh nhân có nguy cơ cao, hoặc là bệnh nhân nó giống như kiểu là một cái phương thuốc cuối cùng mà bệnh nhân có thể sử dụng ấy. Thì cái điều này khiến cho cái thị phần sử dụng thuốc biệt dược nó sẽ mất đi khi mà đến với các trường hợp bệnh nhân nhẹ, hoặc là bệnh nhân nhẹ tức là mắc những cái bệnh phổ biến thông thường, hoặc là bệnh nhân có bệnh lý phối hợp kèm theo một cái bệnh lý nền mãn tính nào đấy. Bác sĩ cũng cho rằng những cái bệnh lý phối hợp đấy sẽ là những cái bệnh lý nhẹ. Em ví dụ nhá, ví dụ như một bệnh nhân suy tim nhưng mà có những cái bệnh kèm theo như là đau xương khớp, thì bác sĩ cho rằng là đau xương khớp nó chỉ là một cái bệnh kèm theo nhẹ thôi, thì cái đấy có thể sử dụng generics được. Còn suy tim thì sẽ cho dùng brand name. Thì đấy là một trong những cái rào cản chính mà em thấy là sẽ tác động đến việc thuốc biệt dược không được kê toa ở các kênh tư nhân. Chị thấy cái này thật ra là nó cũng rất là phổ biến. Đặc biệt là đối với các kênh công lập, bác sĩ sẽ nghĩ đến cái budget của bệnh nhân nhiều hơn khi mà gọi là đắn đo kê một cái thuốc brand name, một cái thuốc đắt tiền cho bệnh nhân. Nhưng mà theo Hà chia sẻ thì nó cũng xảy ra tương tự ở khối là tư nhân. Thì chị cũng có thắc mắc là khối tư nhân thì cái khả năng chi trả của bệnh nhân họ sẽ cao hơn, thì tại sao bác sĩ vẫn có một cái sự đắn đo này? Câu hỏi của chị Quyên rất là hay, và khi mà chị Quyên hỏi đến câu đấy thì em sẽ nghĩ đến cái bài toán kinh doanh thứ hai của các kênh khám bệnh tư nhân, là làm thế nào để họ duy trì, họ retain được khách hàng của họ, họ giữ chân được những cái bệnh nhân cũ mà đã đến với phòng khám. Một trong những cái tactics mà họ làm đấy là họ sẽ chọn một cái thuốc nào đấy vẫn có chất lượng tốt nhưng mà lại có mức giá vừa phải, để cho bệnh nhân thấy là khi mà đến các kênh tư nhân ấy thì cái chi phí khám bệnh nó không chênh lệch quá nhiều so với khi đi khám ở các kênh bệnh viện công và được hưởng bảo hiểm. Đấy là một cái bài toán mà nó khá là quan trọng để mà vận hành một cái phòng khám hoặc một cái cơ sở khám bệnh tư nhân. Em thấy có thêm một cái ý nữa rất là hay, đó là không chỉ là nó mang lại lợi ích cho bệnh nhân mà còn mang lại cái lợi ích lớn, rất là lớn cho bác sĩ nữa. Là tại vì khi mà các bác sĩ mà kê đơn thuốc generic á, thì nó sẽ mang lại cái lợi nhuận rất là cao cho các bác sĩ, đặc biệt là các bác sĩ mà kinh doanh như với cái mô hình là phòng mạch tư. Tại vì có những cái bác sĩ người ta chia sẻ với em, khi mà người ta sử dụng thuốc generic cho bệnh nhân á, thì cái lợi nhuận mà người ta thu được á, nó cao hơn hẳn so với khi mà người ta kê brand name hẳn 2 đến 3 lần. Và có thêm một cái yếu tố mà khiến người ta cảm thấy là cái việc sử dụng generic nó không quá khác biệt so với khi mà người ta sử dụng thuốc brand name, là tại vì người ta nghĩ rằng người ta tin rằng là hiện tại là đang có những cái hãng thuốc generic đang rất tốt và cái hiệu quả của nó không có khác biệt quá nhiều so với khi mà người ta sử dụng cái thuốc brand name. Sau đó thì em cũng có đi tìm hiểu một xíu, thì em thấy là hiện tại có rất là nhiều cái hãng thuốc generic mà người ta có những cái nguồn vốn đầu tư từ nước ngoài, người ta đầu tư vào cái quy trình sản xuất của người ta đầu tư để có thể là tạo ra những cái sản phẩm tốt, có chất lượng cao, và người ta cũng làm branding khá là tốt, cho nên là kể cả bác sĩ, kể cả bệnh nhân, người ta đều bắt đầu có những cái nhận thức về những cái hãng này. Nếu như mà nói về cái thuốc mà, kiểu như là, thuốc brand name đi, thì có thể là bệnh nhân người ta chỉ biết, cái thuốc đó là nguồn gốc là đến từ Anh, đến từ châu Âu, đến từ Mỹ. Nhưng mà khi nói đến cái hãng generic, người ta biết hẳn luôn cái tên của cái thuốc đó là gì, người ta biết luôn là cái thuốc đó là đến từ cái công ty nào luôn. Thì em nghĩ là cái công ty generic đang có những cái chiến lược khá là tốt để tiếp cận được đối với bác sĩ cũng như là bệnh nhân nha. Bác sĩ nói với em là anh ấy cũng là một bác sĩ chuyên khoa tim mạch, thì anh ấy có nói là em ơi, thực ra anh thấy những cái thuốc generic bây giờ ấy nó có hiệu quả rất là cao. Ví dụ như trên thang điểm 10 đi, brand name sẽ được 10 điểm, thì generic nó cũng phải được đâu đấy 7-8 điểm. Tức là cái sự chênh lệch giữa cái quan điểm của bác sĩ về hiệu quả điều trị của một số thuốc generic và thuốc brand name, thuốc biệt dược ấy, nó không quá chênh nhau là mấy 20% thôi, mà chất lượng điều trị vẫn đảm bảo được, giá tiền thì rẻ hơn.
có thể là affordable cho bệnh nhân, có thể là đem lại hiệu quả kinh doanh cho phòng khám, thì tại sao bác sĩ lại không kê? Thì đấy cũng là một trong những cái em thấy là thử thách mà các công ty dược có sản phẩm thuốc biệt dược họ cần phải thay đổi cái chiến lược của mình, cũng như là định hình lại cái brand message của mình, làm sao để cho bác sĩ thấy là cái thuốc của mình không chỉ là cái lựa chọn tốt nhất cho bệnh nhân, mà còn phải là cái thuốc phù hợp nhất cho bệnh nhân. Nếu mà mình nói một chút xíu về cái khía cạnh của bệnh nhân, tại vì chị cũng biết là Hà với Phương là cũng có nói chuyện với bệnh nhân á, thì cái quan điểm của họ về một cái thuốc tốt, đặc biệt là những cái bệnh nhân mà tìm đến những cái cơ sở khám chữa bệnh tư nhân nha, họ kỳ vọng gì khi mà bác sĩ đưa kê cho họ một cái thuốc tốt? Chị không biết là cái thuốc là biệt dược hay là brand name, nhưng mà họ có một cái quan điểm gì về cái thuốc này là thuốc tốt, hay dựa vào những cái yếu tố như giá tiền nè, hay là cái nơi khám chữa bệnh, bệnh viện lớn, cho nên là tôi tin tưởng là cái thuốc mà đưa cho tôi là cái thuốc tiền rồi. Em thấy là bệnh nhân, đặc biệt là cái thế hệ trẻ của mình ấy, thì họ hiểu biết hơn về thuốc so với những cái thế hệ trước. Tuy nhiên thì nó cũng không quá rõ ràng là bệnh nhân có biết về hãng này không, biết về hãng kia không, mà nó sẽ phụ thuộc vào việc là bệnh nhân đã có trải nghiệm với cái thuốc đấy trước đây chưa. Nếu như họ đã sử dụng cái thuốc đấy trước đây rồi và họ thấy là cái thuốc này hiệu quả cho tôi, thì họ sẽ có xu hướng á chị, lần sau khi mà đến phòng khám ấy, họ sẽ nói với bác sĩ là "Em đã từng sử dụng thuốc này rồi, không biết là bác sĩ lần này có thể kê cho em thuốc này được không? Tại vì em uống xong em thấy nhẹ người đi" chẳng hạn. Hoặc là họ đọc review ở trên mạng, họ thấy là cái thuốc này các bà mẹ bỉm sữa khác tiêm dùng, thì họ cũng sẽ gợi ý và hỏi bác sĩ xem là tôi có thể sử dụng thuốc này được nữa không. Thì nó liên quan khá là nhiều đến cái trải nghiệm sử dụng trước đấy của bệnh nhân rồi. Còn nói về quan điểm chung của họ là thuốc nào tốt hoặc thuốc nào không tốt ý, thì thường họ sẽ dựa vào giá tiền thôi. Họ sẽ nói là cho tôi thuốc đắt hơn hoặc là cho tôi thuốc rẻ hơn. Hồi nãy Hà cũng có nói một cái ý rất là hay, đó là các công ty dược nên chú ý là làm sao khi mà mình tiếp cận với lại bác sĩ á, thì cái thuốc hoặc là những cái hỗ trợ của mình, gọi là thúc đẩy cái bác sĩ kê đơn của mình nó phải đúng và nó phải phù hợp với cái đối tượng bệnh nhân mà bác sĩ đang điều trị. Thì Hà và Phương có những cái lời khuyên hoặc là có những cái câu hỏi mớm nào để có thể là cho các công ty dược họ suy nghĩ và họ có thể là có một cái động lực để đi tìm kiếm cái câu trả lời, để đặc biệt là đối với cái sản phẩm của họ cho tập trung vào cái kênh là y tế tư nhân? Em thấy là trong cái việc mà thúc đẩy cái lượng kê toa thuốc, của các công ty dược đa quốc gia ấy, thì nó không chỉ là về vấn đề là tôi phải định vị cái sản phẩm của tôi là mạnh nhất trên thị trường, mà còn phải vấn đề là tôi tương tác như thế nào với những cái player trên cái sân chơi này. Player ở đây là gì? Là bác sĩ, là bệnh nhân, là các mô hình khám chữa bệnh. Thì trong xuyên suốt 3 tập trước ấy, mình có nói về những cái xu hướng mới trên thị trường. Mình nói về những cái nhân tố mà ảnh hưởng đến cái sân chơi này, mình nói đến cái mô hình mà mình cho là tiềm năng nhất. Vậy thì cái mô hình chung mà em nghĩ là các công ty dược họ nên cần phải điều chỉnh ở trong chiến lược kinh doanh của họ là họ nên tái cấu trúc lại cái dữ liệu khách hàng của họ, dữ liệu bác sĩ của họ. Trong cái tái cấu trúc này họ nên quan tâm đến việc là số lượng cơ sở làm việc mà bác sĩ đang làm là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái mô hình cơ sở khám chữa bệnh mà bác sĩ làm. Cái thứ ba là cái vùng địa lý của các cơ sở khám chữa bệnh đấy, tại mình thấy rõ rệt là có xu hướng dịch chuyển ra ngoại ô. Và cái thứ tư ở đâu đấy, cái này em thấy là nó hơi funny một tí, nhưng mà có thể cũng là một cái ý quan trọng, là những cái phòng mạch tư nào thì nó sẽ có cái quầy thuốc tích hợp ở bên trong, và xem là vợ hay chồng của bác sĩ có làm dược sĩ hay không, bởi vì biết đâu được là họ sẽ kết hợp với nhau để mở quầy thuốc. Thì những cái yếu tố đấy là những cái yếu tố quan trọng khi mà mình nhìn vào khía cạnh là những cái bác sĩ mình tương tác ấy, họ sẽ có những cái đặc điểm gì. Và cái thứ hai nữa là cái nội dung tương tác. Mình đã có cái đối tượng mình tương tác rồi, thứ hai nữa là cái nội dung mình tương tác. Là khi mà mình tương tác với các bác sĩ thì mình đừng nên quá chú trọng vào một cái thuốc chuyên khoa mà nó là cái chuyên khoa của bác sĩ đấy đang làm việc, mà mình nên mở rộng cái danh mục thuốc mà mình có thể tương tác với bác sĩ. Mình phải nghĩ đến cái việc là những cái mặt bệnh mà bác sĩ thường hay điều trị, ok đây là mặt bệnh chính, nhưng mà những cái mặt bệnh phụ nó sẽ là những cái mặt bệnh nào, những mặt bệnh đi kèm phổ biến nó sẽ là những cái mặt bệnh nào, để mình đi những cái thuốc phù hợp với cái danh mục có thể kê đơn tại cái nơi bác sĩ làm việc. Chị thấy cái này cũng rất là hay, đặc biệt là những công ty mà họ có một chuỗi các sản phẩm hỗ trợ nhau, không chỉ là một thuốc ung thư, có thể là họ có những cái thuốc chăm sóc giảm nhẹ, hoặc là một công ty có những nhóm sản phẩm về tim mạch nhưng mà họ cũng có nhóm sản phẩm về cơ xương khớp. Thì khi mà họ tiếp cận với những cái bác sĩ mà làm việc đa kênh như vậy, thì một cái chiến lược là umbrella, có nghĩa là một cái chiến lược, một cây dù rất là nhiều sản phẩm, nó sẽ phù hợp hơn. Và làm sao công ty họ có thể là điều chỉnh lại cái resources của mình, cái chiến lược của mình cho một cái đối tượng bác sĩ mà họ đã trước đó là họ đã phân định đúng rồi, và dựa vào cái phân định đó thì họ có cái chiến lược là tôi đến một cái bác sĩ chỉ làm việc một kênh thì như thế nào,
một cái bác sĩ làm việc đa kênh như thế nào, cái sản phẩm nào tôi sẽ hướng đến một bác sĩ là làm việc đơn kênh, cái nhóm sản phẩm nào tôi sẽ hướng đến những cái bác sĩ làm việc đa kênh. Thì đó là những câu hỏi mà chị nghĩ là các công ty dược họ nên chú ý và đi tìm câu trả lời cho mình. Thì cảm ơn Hà và Phương rất là nhiều đã chia sẻ những cái insight của cái chuỗi series là về thị trường y tế tư nhân. Thì tập này cũng là một cái tập kết thúc cho cái chuỗi series này. Hy vọng là gặp lại Hà và Phương trong những cái tập kế tiếp, chia sẻ những cái insight nó hay hơn và là nó có sẽ là giúp ích nhiều hơn cho các công ty dược nữa. Cảm ơn các bạn.